Thời gian gần đây, Công an thành phố Hà Nội đã cảnh báo về thủ đoạn sử dụng công nghệ deepfake để giả mạo video, hình ảnh và giọng nói người thân để lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Quý đầu năm nay thôi thì các vụ lừa đảo sử dụng công nghệ deepfake thì đã khiến cho thế giới thiệt hại hơn 200 triệu đô la Mỹ. Điều này cho thấy là quy mô và tốc độ đáng báo động của cuộc khủng hoảng này. Không khác với những gì đã xảy ra ở Việt Nam, một sự việc tương tự đã xảy ra với hai người dẫn chương trình nổi tiếng của kênh truyền hình Sky tại nước Anh khi họ bị giả mạo hình ảnh để quảng cáo cho các casino trực tuyến. Những vụ việc vừa rồi cho thấy deepfake không còn chỉ là một hiệu ứng giải trí. Khi hình ảnh, video và giọng nói có thể bị giả mạo một cách thuyết phục, công nghệ này có thể gây ra những hậu quả rất thật. Nhưng những nội dung giả mạo ấy được tạo ra như thế nào? Vì deepfake là một chủ đề rất rộng. Trước tiên, trong series này, tôi sẽ tập trung vào một kỹ thuật phổ biến, dùng mô hình trí tuệ nhân tạo hay AI để đưa khuôn mặt của một người vào ảnh hoặc một video của người khác, hay gọi là face swap. Và để tìm hiểu cách nó hoạt động, tôi đã tự xây dựng một mô hình face swap. Như các bạn có thể thấy, mô hình của tôi đã thay khuôn mặt của Mbappe bằng khuôn mặt của Messi, đồng thời vẫn giữ được biểu cảm, góc mặt và ánh sáng của ảnh Mbappe, giúp kết quả trông tương đối tự nhiên. Tôi sẽ đi sâu vào cách mô hình này hoạt động trong các phần tiếp theo của series. Trước hết, deepfake và face swap khác nhau như thế nào? Chúng ta cần phân biệt giữa hai khái niệm thường bị dùng lẫn với nhau. Deepfake là khái niệm rộng, chỉ những nội dung giả hoặc bị chỉnh sửa bằng kỹ thuật học sâu hay deep learning. Học sâu là một phương pháp giúp máy tính học từ lượng lớn dữ liệu bằng mạng neuron gồm nhiều lớp. Mạng neuron là một mô hình toán học lấy cảm hứng từ cách các tế bào thần kinh kết nối với nhau. Nó gồm nhiều nút xử lý, mỗi nút nhận các con số, biến đổi chúng rồi truyền kết quả sang lớp tiếp theo. Với hình ảnh, các lớp đầu có thể học được những đặc điểm đơn giản như đường nét và màu sắc. Các lớp sâu hơn dần nhận ra những đặc điểm phức tạp như mắt, mũi hoặc cả khuôn mặt. Chính khả năng nhận biết và tái tạo những đặc điểm này là nền tảng để deepfake tạo ra nội dung giả tạo ngày càng thuyết phục. Vì vậy, deepfake có thể xuất hiện dưới nhiều dạng như hình ảnh, video hoặc âm thanh. Nó có thể khiến một người trông như đang nói điều họ chưa từng nói, bắt chước giọng nói, thay đổi biểu cảm hoặc đưa khuôn mặt của họ vào một video khác. Face swap là một bài toán cụ thể hơn, chuyển danh tính khuôn mặt của một người sang khuôn mặt của người khác. Vì vậy, face swap có thể được xem là một ứng dụng của deepfake, nhưng deepfake không chỉ có face swap. Trong phần tiếp theo, tôi sẽ nói cụ thể về dữ liệu, kiến trúc mô hình, quá trình huấn luyện và những kết quả mà tôi đạt được. Đây là lần đầu tiên tôi làm video theo dạng này, nên nếu có điều gì cần bổ sung hoặc chỉnh sửa, các bạn hãy để lại góp ý ở phần bình luận nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong phần 2.